where there was room for Jesus was on the cross. Từ năm đó mà khu bên này xây với chụp giảng trà. He tried to reach people all his life. Nên đồng ý mẹ ngọ cho sẽ tại gọi lo chàng của thao miền. Few accepted, many rejected him. Mà chám nhẹ chia tu nín, mà chám nhẹ chia tu. And it's the same today. Ý cha hỏi là cái hang nhẹ ọ. But Jesus came because it was God's plan. Bà Yesu tai bên ba miền với chúng là thiên hùng bên chàng quân linh tai. He also came because we could not come to him. Tan ha Yesu anh tai bên ba miền với chúng ba miền hai mình lò thiên hùng. Let's read Luke chapter 2 verses 8 through 14. Của mạng Luca số tận nhị trang tập bết nhiều mình ta sẽ phê nhiều để hắn con. Của năm tây buông mai tây mạng ta kỳ dùng như miền. Luôn muốn tràn nhâm dùng chán cầu nên vua như dùng. Mai tao thiên hùng như phiên miền hình cho tài. Và mai thiên hùng như chàng làng chịu chết nên vua. Hết nên vua cầm dĩa hải. Phiên miền con vua nên vua. Mai tung cầm dĩa ồ như tổ khu phiền tài. Nãy khu phiền hỏi buôn lùng đĩa miền tu triển nhiều. Ý hỏi yếm David nhẹ mông. Mới buôn nhẹ chiếu chiếu chốt xế tài à. Tổng chiếu kỳ tù. Nãy dấu nên nhẹ chán hồ. Mới buôn mình ló quạt tiêu chết xoáng. Với vua mà cho của nhúa. Chiều tổng vua tao à. Liêm chê anh hình chốt. Yếm tổng quan phiên miền tài. Chào chết hình chốt đảng vua tao. Trên tin hùng miền vua con. Trên tin hùng yếm hăng chỉ nhẹ tỏ vua tao. Lùng đĩa miền tổng nịt hế vua tao. Hỏi tú bèn on. Shepherds were an interesting people. Cậu dùng như miền này, dùng là cần dùng co, như vậy hồ này. They were insignificant. Được bữa nè, mai lệ như miền, cậu dùng như miền là mai lệ như miền. You didn't go to college to be a shepherd. Mình giờ tụi mình khao hồ, để tại tụi bên cậu dùng như miền, số hàng nó. It was a job they would give children because it was simple. Mình buôn phải chơi chỗ những cô ngồi chỗ nào kinh, cùng hề có chỗ hát tao hành chỗ như nhiều. They had no trade, they had no skill, they were the lowest paid. Nếu bữa nè, mà những khao tu hồ nhé, và mà những hồ tài buôn hành chỗ nhé, số nếu như cô này tại cùng hề như cô này nó chính nhà nhé, tại chính ai chỉ như cô cùng chỉnh. They were also considered the outcasts of society. Cậu dùng như miền, và miền mắng chỉ ở con bữa này tông bên, thả hòn miền của bạn, chế tông phổ thông miền như bạn. Working with sheep made them unclean. They couldn't go to the temple. Vì chúng nó cậu dùng như miền, chào dùng yếm ở, liền cháu bún bún bên chính trình, liền nó bữa, như cái phình miền nắm bún bún mình bút của chàng. They had to work every day, so they could not keep the Jewish Sabbath. Rồi nó cho nó hỏi cho số công, với chúng nó cậu dùng như miền ở, liền nó bún hai mai tình công như hỏi. But these were the men that God chose to announce the birth of Jesus. Bắn tế miền, tống nhung miền ở, thì nó kỹ nó bữa tài, bùa miền thảo Yesu xuất xế nhé. I try to picture myself as being one of those shepherds. Ye ham mà cái soi bể tao tông cậu dùng như miền nó. Can you imagine being on a field, on a mountainside, and this bright light waking you up? Bám cả so với bộ cái hệ nó cậu dùng mang cái dùng để đắm một đắp xe ở và nó tăng hệ trang quay quay chiếu chết nó cho mình nhẹ ta. I'd be scared. Ye ta cầm gì con phồng bờ. This bright light, it tells us it terrified the shepherds.你讲你得讲那做本地cậu dùng miệng cái cầm gì hả? They probably thought they were going to be facing their death or their judgment. Nếu lại tôi có thể bắt được chụp tài vai chụp tình chui vai nhưng mà quay liềm chạy nó quẩn nái. Many people laugh at this story because they don't believe God speaks to people like this. Mà chỉ ta miền quẩn tề hải thống tổ thống tề nữa, hải cứ chết như nó có đúng xiên có thì nó quay cháo nhung tổng giang miền con hòa lò. And perhaps He won't speak to you with the bright lights and angelic messengers. Để ba yếm với mẹ họ, nên muốn tỏ tin sai là trong cái con hòa, tỏ giang là chịu chứ trong cái con hòa. But God does still speak to us today. Bài hỏi trên hùng hiện tại trong cái con hòa thì hăng nhé. This is His living word. Nãy sẽ đi giang chết như hòa. And it is a love letter to us that can be read again and again. Nãy này sẽ thiên hùng ham như phiền buôn thảo bùa, để bùa hát là tổ tu nhé, tổ chia cho nhé tu nhé. God also speaks through the experiences that we go through. Thiên hùng ya chào bố con hòa tổ bố quang như xì nên giáo bố hay thông thầm tế. Sometimes we learn the most about God through the things that we experience. Chúng ba bố thảo thiên hùng chám nhỏ tổ bố quang như xì.
many of the events in our life are put there by God to wake us up. Mai chiến nhiều bùi mẹ ngọc bùi tu quang chủ liu, vậy nãy bùi hai ping chỉ tại bùi hai trang, tại con ngọc bùi hai quay hiện. God also speaks through His Spirit. Thiên hùng ya con chào bùi chú thông thả sinh linh. He might use the words of a speaker or a singer or a writer. Để ba ni to miền tại chun tổ bùi thảo bùi phân ní, to dung phân ní, to miền phía sau tại bùi tổ thảo sâu phân ní. Or he may whisper to you gently through your own spirit. Để ba chun ba xích xích như phải con hòa chia phải bùi thảo mẹ, con bùi thảo mẹ như hiếu. Let's not be those that are distracted or preoccupied with other things when God is speaking to us. Muốn tu quân chiến nhiều quân bùa, sẽ có thiên hùng chào bùi con hòa như bùi như hiếu. Don't let other obligations and commitments take the place of God, of that priority. Tụi quân chiến nhiều đó bùa học chỗ phân ní, tụi bùi chỗ như phân ní, thong chiến đó, đó quân thiên hùng chỗ tự nhiên như bùi mẹ. Because Jesus came, vì Chúa Yesu tai we can come to Him. vì Chúa Yesu tai bên ba miền liu, bùa hai mình lò nín. Jesus said in Matthew 11:28, "Come to me, all you who are weary and heavy laden, I will give you rest." Yêu mà tại sao chỉ biết trang như bây giờ Yesu con bùa hết tao khâu mà yung giàu mà yung quân nặng thế, tai lò ye ở quân bùa hít quân. So just as He came to these shepherds, to the outcasts of society, to give them the good news, so God comes to us today. Hang thiên hùng tại thảo bùa khu phiền bùa thảo cầu yung như miền đó bên căn hong miền sẽ có thôn miền đó nhiều vì hang như này tại con thảo tại khu phiền bùa thảo bùa. Jesus came because we could not come to Him. Yesu tại bên ba miền với Chúa bùa hai mình lò nín. Jesus came because we need a Savior. Yesu tại anh nhiệt tiêu với Chúa bùa chiêm Chúa chiều chiếu. Let's read Luke chapter 2, verses 15 through 20. Bố mạng Luca sau tại nhị trang trên hùng hiểm mi thảo nhị chịu hiểm nhà nó có phim miền chiều lê gọi ni bùa anh chuẩn thì tòng mía quốc tế mạng dùng như miền lan bùa chủ mình biết là hem mông mạng cả chiếu bùa nó để cháu ở nên bùa chiều can trên mình ló bọn Maria chào Joseph chào bọn quốc tàu cùng hóa với trên mà châu của nhúa mạng phải ký dùng như miền bọn nên bùa chiều chiang phim miền con nãy tế cụ mà như cháu lỗ búa choáng miền hãy to hãy và buộc hong bằng dùng như miền con như hòa bà Maria mà hay là khu lỗ tráng trên nãy tế cháu bằng dùng như miền với nên búa quả liu hãy liu như xì chiều thai thiên hùng xem trên thiên hùng chuẩn và chúng tội trình phim miền con như hòa. The shepherds acted on what they heard. Tế cầu dùng như miền nó vứt dấu nó vứt ê chứ dấu với chúng vứt hãy. They went to see the baby they were told about. When God speaks, it is important to take the right action. And the message of Christmas calls us to action. Christmas now,